Xin chào tất cả các bạn, mình là Thùy Dung, hiện tại mình đang làm việc tại công ty 86 Lê Trọng Tấn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm món xoài macchiato và kiwi macchiato. Hai món này thì được làm từ những nguyên liệu đó là sốt xoài, sốt kiwi, đường, xoài tươi và kiwi tươi. Và sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn pha chế hai loại đồ uống này.